Xin kính chào quý vị và các bạn. Hoàng Vân đang đến với tập mới của series Yêu thương chữa lành. Đây là một chuỗi các phóng sự về những câu chuyện thật, con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y hoặc những triệu chứng bất thường ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe con người bằng một phương pháp chữa bệnh đặc biệt, không sử dụng thuốc, không cầu cúng, không tiếp xúc và hoàn toàn miễn phí. Lần này chúng tôi mang đến cho các bạn một câu chuyện về cô Trà, năm nay 71 tuổi, đến từ Hà Nội. 2 tháng trước không may, cô Trà đã bị nhồi máu não, cơn đột quỵ dẫn đến tình trạng liệt nửa người. Có những bộ phận trên cơ thể cô không tài nào cử động được, thế nhưng gần như ngay lập tức cô đã có những chuyển biến tích cực sau khi được thầy hỗ trợ từ xa qua điện thoại. Xin mời các bạn cùng lắng nghe câu chuyện của cô Trà ngay sau đây. Tôi bị đột quỵ hôm 15 tháng 2 và tôi bị lúc 4 giờ chiều. Thì đến 6 giờ thì con trai tôi gọi cho thầy. Thì khi gọi cho thầy thì lúc đây là tôi đang liệt nửa người bên trái. Thế thì khi con tôi gọi cho thầy thì thầy bảo cho tôi nghe điện thoại. Thì khi con trai tôi vừa mới áp điện thoại vào tay tôi thấy rùng mình một cái. Và như một luồng điện chạy từ đỉnh đầu xuống đến chân. Thế tôi chỉ lơ mơ nghe thầy bảo là chỉ 3 ngày sau là bà sẽ khỏi. Thế thì đúng 3 ngày sau rồi tôi chân tay bắt đầu cử động được, bên phải bên trái. Thế tôi nằm ở Vỉa Hà Đông 15 ngày. Và sau khi nó xuất viện thì chân tay tôi nói chung là vẫn rất là yếu, đi thì vẫn còn như là chấm chấm phẩy ấy. Thế sau đó con trai tôi xuống đây thì sau 1 tuần tôi xuống với thầy, được thầy giúp đỡ thì hay tôi đi lại bình thường. Cách đây 2 tháng, cô Trà bị liệt nửa người do đột quỵ. Theo y học, đột quỵ hay còn gọi là tai biến mạch máu não là tình trạng não bị tổn thương nghiêm trọng do dòng máu cung cấp cho não bị gián đoạn hoặc giảm đáng kể. Khi không có đủ máu, các tế bào não bắt đầu chết đi chỉ sau vài phút. Người bị đột quỵ cần được cấp cứu ngay lập tức. Thời gian kéo dài càng lâu, số lượng tế bào não chết càng nhiều, sẽ ảnh hưởng lớn tới khả năng vận động, tư duy của cơ thể, thậm chí là tử vong. Hầu hết những người sống sót sau đột quỵ đều có sức khỏe suy yếu hoặc mắc các di chứng như tê liệt hoặc cử động yếu một phần cơ thể, mất ngôn ngữ, rối loạn cảm xúc, thị giác suy giảm. Cô Trà đã được chữa khỏi dứt điểm, không để lại di chứng gì. Đây là một phép màu có thật trong cuộc đời, nhưng là phép màu đến từ chính nội lực của con người, được khơi dậy và dẫn dắt đúng cách theo phương pháp yêu thương chữa lành của một vị thầy đến từ Côn Sơn. Nửa tháng sau, chúng tôi đến thăm cô Trà tại nhà riêng của cô ở phường Văn Phú, quận Hà Đông, Hà Nội. Nhìn cô Trà đi lại thoăn thoắt, bình phục hoàn toàn. Không ai nghĩ chỉ mới hơn 2 tháng trước đây cô đã bị đột quỵ, bán thân bất toại. Theo tin tức về y khoa, đột quỵ là một trong những nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trên thế giới. Trung bình cứ 3 phút lại có một ca tử vong do đột quỵ. Bản thân gia đình tôi, bố tôi đột quỵ và qua đời. Mẹ tôi đột quỵ cũng qua đời khi còn rất trẻ. Và năm ngoái em trai tôi cũng đột quỵ và cũng qua đời trong vòng có mấy tiếng rồi. Nên khi tôi bị, tôi quả thật là rất là bi quan. Mà khi tôi bị thì là gần như là một nửa bên trái của tôi là gần như không có cảm giác, gần như các cụ đã liệt một nửa người đấy. Thì sau khi được nằm ở bệnh viện Hà Đông 14 ngày thì các bác sĩ cũng cho tôi uống thuốc, tiêm truyền, rồi cũng cấp cứu. Nhưng mà sau này thì khi mà đủ 14 ngày ra viện thì chân tay tôi nó bắt đầu có cảm giác nhưng mà nó cũng không cử động được mấy, tay thì không nắm lại được, còn chân thì đi rất là khó khăn. Sau khi về nhà thì tôi cũng có mời một người đến đây để châm cứu bấm huyệt trong vòng 15-16 ngày đấy. Nhưng mà cũng cái sự biến chuyển nó rất là chậm chạp. Tôi đã bỏ được xe nhưng mà đi lại vẫn còn rất là khó đấy. Đi cái chân nó run, bước không tự tin. Thì sau đó có cơ duyên được xuống với thầy ở dưới Côn Sơn. Thì tôi ở với thầy được 7 ngày. Và tôi cũng chỉ có được thầy chia sẻ, thầy động viên. Thế rồi thầy cũng chỉ nhắc nhở tôi là hãy sống làm sao cho nó thật thanh thản.
buông bỏ mọi thứ, không suy nghĩ, không lo toan thì tự khắc bệnh sẽ khỏi. Và thầy cũng khuyên một điều là tất cả mọi thứ là mình hãy buông bỏ tất cả, trải lòng ra, yêu thương tất cả mọi người. Đấy, sống nhân hậu. Đấy là cái điều thuốc mà tôi nghĩ rằng là cũng có lẽ cũng nhờ cái năng lượng của thầy và nhớ lời khuyên của thầy mà tôi cũng dần dần cảm thấy tự tin hơn, lạc quan hơn. Và sau 7 ngày ở dưới lưng Côn Sơn cùng với thầy thì tôi thấy sức khỏe tôi nó khá lên. Trước hết là cái chân đi lại không còn bị cứng chân nữa, đi lại dễ dàng hơn. Thế rồi cái tay thì nắm lại được, cử động bình thường và ăn ngủ rất là tốt. Đấy. Thì tôi thấy rằng đây là một cái phương pháp chữa bệnh của thầy, không dùng thuốc, không động chạm gì đến người bệnh cả, chỉ có nói chuyện, chỉ có tâm sự mà có một cái kết quả thật là tuyệt vời. Tôi thấy đấy là một điều kỳ diệu mà tôi cũng không lý giải được tại sao. Khoa học hiện nay bắt đầu thừa nhận rằng cơ thể con người có khả năng tự chữa lành kỳ diệu nếu được đưa về trạng thái cân bằng sâu, nơi hệ thần kinh được nghỉ ngơi, não bộ giảm căng thẳng, dòng năng lượng trong cơ thể thông suốt. Lúc đầu ở nhà tôi cũng bi quan lắm. Tôi nghĩ rằng mình nếu mà tàn phế thì quả thật là một điều rất là đáng buồn. Bởi vì mình sẽ không tự phụ được mình nữa, mình phải sống phụ thuộc vào con và cháu. Mà bây giờ con cháu đi làm hết rồi. Mình nói chung là mình không tự phục vụ được, mình sống phụ thuộc thì đấy là một điều rất là bất hạnh. Tôi rất bi quan, rất chán và rất chán đời. Nhưng mà khi sau khi sống với thầy, được thầy động viên, thầy chia sẻ thì tôi cảm thấy là mình tự tin hơn, cảm thấy là cuộc sống chưa phải là hết, vẫn lạc quan. Và đấy, chính cái lạc quan đấy làm tôi cảm thấy là mình được chữa lành đấy. Và mình cảm thấy mình không còn là người vô dụng nữa, mình biết mình được làm việc, mình đã làm được việc. Đấy là cái điều mình rất là tự tin, mình tìm lại sự tự tin cho chính mình đấy. Thầy có một cái tình yêu gần như là vô hạn với tất cả những người đến đó với thầy. Thầy yêu thương, thầy chia sẻ, thầy quan tâm, thầy ham giúp hàng ngày. Đấy là một điều tôi thấy là có lẽ cũng chẳng có khoa học nào lý giải được, đúng không? Không có khoa học lý giải được, mà không có thể lý giải bằng những cái điều kiện vật chất được. Tôi nghĩ đó là cái vấn đề thuộc về một cái năng lượng siêu nhiên mà người ta không tìm ra, không giải thích được, mà cũng khoa học chưa khám phá được. Các chất nhân phi vật chất vào cơ thể trong con người, vào đầu chúng ta, và nó tồn tại ở chỗ nào, tắc ở đâu thì tổn thương ở đó. Mà khi người ta gọi điện thôi nhé, là chúng ta nhìn vào đầu là chúng ta nhìn thấy ngay cái tác nhân đó. Đúng rồi, nó nằm ở đó, thì bằng sức mạnh và khả năng của chúng ta đưa ra khỏi cơ thể sống, nó thông hết. Cái người bệnh đó người ta khỏi luôn. Thưa thầy, cái di chứng thì như thế nào? Những người như vậy thường là rất sớm thì không có di chứng. Cơ thể sống con người không cần phải chữa. Con vật trong rừng mùa động lục đánh nhau bị thương nặng ấy, nó tự khỏi. Nhưng con người cái khả năng tự khỏi đấy, cơ chế tự khỏi đấy, nó còn gấp hàng trăm lần. Vì sao? Vì nó có khả năng tập hợp thông tin để đưa ra phương án tự chữa cho nó. Chúng ta đưa cái bông sen yêu thương vạn năng, trong đó khả năng hồi sinh nữa, vào đấy để cho họ tự làm. Không chỉ tai biến mạch máu não, thầy đã chữa trị dứt điểm cho hàng ngàn người mang căn bệnh nan y. Trong đó rất nhiều bệnh lý hiện nay vẫn còn là thách thức của nền y học hiện đại. Thầy thường nói, bệnh tật là sự nhắc nhở, chữa bệnh chỉ là phương tiện, nhằm giúp con người thay đổi theo hướng tích cực, góp phần tái cân bằng cho đời sống của con người và muôn loài. Cô có cái góc nhìn như thế nào về nguyên nhân gây ra các căn bệnh mà tới bây giờ thì một số những căn bệnh mà y học vẫn chưa có lời giải thích? Tất cả bệnh do tâm mình mà ra. Bệnh do tâm mà ra. Bệnh từ tâm mà ra. Một khi cái tâm mình có những cái nó u uất, hoặc là có những cái tâm sự mà không giải tỏa được, thì nhiều khi nó cũng sẽ gây ra cái bệnh cho mình. Như thầy nói thì đó là do cái oán hận từ nhiều đời nhiều kiếp, nó dồn nén trong mình, hoặc là bản thân mình có những cái nỗi oán hận người khác mà mình không buông bỏ được. Thì đấy cũng là một cái cách mà để cho mình một tác nhân gây bệnh. Như người ta nói là mình giận người khác thì khác gì mình bản thân uống thuốc độc mà lại muốn người khác chóng chết. Thì đấy là một điều tôi nghĩ rằng là sau khi lên với thầy, được nghe thầy chia sẻ về các tác nhân gây bệnh, nhưng thầy khai mở trí tuệ của tôi nhiều hơn. Mặc dù
bản thân tôi cũng là một người cũng có một chút học thức, Dạ. cũng đã từng đi dạy cho học sinh rất nhiều điều. Dạ. Thế nhưng mà đến bây giờ khi đã về hưu rồi thì tôi mới được tiếp cận với cái phương pháp chữa bệnh của thầy, đó là chữa bệnh bằng tình yêu thương. Dạ. Như vậy. Như thầy vẫn luôn nhắc nhở là mình phải rèn tâm, Dạ. mình phải rèn tâm từng ngày, từng giờ, Đúng từng rồi. phút và Đúng rồi. trong từng lời nói, suy nghĩ, hành động đó. Đúng rồi. Dạ, để mà gọi là thay đổi. Dạ. Dạ. Nhưng mà khi mà đến với thầy thì mình thường hay nghe thầy nói về oán hận. Đúng rồi. Và lúc nãy cô cũng có đề cập đến việc gọi là oán hận bản thân mình hoặc là từ những cái bên ngoài vào. Thì cô chia sẻ thêm góc nhìn của cô về cái việc oán hận này không? Như là một trong những tác nhân gây ra bệnh. Dạ. Tôi phải thẳng thắn công nhận rằng mình là người hơi cố chấp, cho nên là có những cái u uất mình không giải tỏa được, suy nghĩ trong đầu mình mãi rồi u uất rồi bực bội rồi đâm ra là mình tăng sông rồi, là đấy là nguyên nhân gây đột quỵ. Nếu như con nói là cái việc mà mình rèn luyện, thay đổi, mình mở lòng ra, mình suy nghĩ tích cực, mình làm việc thiện, mình hướng thiện, thì đó chỉ là những cái để cho mình duy trì những cái hiệu quả chữa bệnh thôi. Còn ngay khi mà mình gặp đến thầy á, thì thầy đã giúp xử lý tác nhân chính gây ra bệnh của mình, một cái tác nhân phi vật chất nào đó. Có. Thì cô thấy như thế nào? Cái đấy quả thật là mình cũng thấy nó hơi vi diệu. Dạ. Nó hơi vi diệu. Bởi vì là mình là người nói thật là mình trước đây không tin những chuyện đó. Dạ. Nhưng khi đến đây được thầy chỉ ra và thầy giải quyết cho mình về vấn đề đó, mà ngay sau khi giải quyết xong thì cảm thấy người khoan khoái lên. Dạ. Mình thấy đến một điều vi diệu mình chưa thấy được. Dạ. Những cái hiệu quả của thầy là gọi là tức thì, là lúc cô bị xong rồi là có qua điện thoại thầy xử lý xong, và cô cũng đã có một cái sự cảm nhận. Thì con nghĩ là đó là phải có một cái gì đó và thầy xử lý nó thì nó mới có kết quả tức thì như vậy được chứ. Đúng như vậy. Còn nếu mà chỉ nói về tâm tính rèn luyện thì nó phải mất một cái thời gian dài để tiếp nhận, để thay đổi, đúng không ạ? Và ngay cái sự việc đó khiến tôi cảm thấy là mình dường như được khai mở một sự hiểu biết, một cái niềm tin nào đó mà trước đây mình chưa có. Đấy. Vì chỉ qua một cái điện thoại thôi mà tôi cảm thấy người mình tự nhiên có như một luồng điện từ trên đầu xuống dưới chân. Và y như thầy nói là 3 ngày sau tôi chân tay tôi cử động được. Và trong lúc mà thầy gọi là tôi chân tay liệt một nửa người bên trái. Nhưng mà thầy chỉ bảo là 3 ngày sau là cô khỏi. Và đúng 3 ngày sau là chân tay tôi cử động được. Cái việc cô suy nghĩ, cô hay giữ trong lòng, cô không mở lòng được, gây ra đau đầu, và đau đầu có thể là nguyên nhân khiến tăng xông, và tăng xông nó là một trong những nguyên nhân nó làm gây ra đột quỵ. Thì đó, theo số góc nhìn của cô là như vậy. Nhưng mà con cũng được biết có nhiều người cuộc sống vui vẻ lắm nhưng mà cũng gây đột quỵ, đặc biệt là những người trẻ. Thì có vẻ như là suy nghĩ đó có cái gì đó nó vẫn không phải là đúng với mọi trường hợp. Đúng rồi. Như thầy nói thì đó là những cái tác nhân ở bên ngoài, phi vật thể. Nó tác động lên cho mình mà mình không nhìn thấy được. Đấy. Chứ còn nếu mình suy nghĩ thì mình tại mình suy nghĩ nhiều quá, nhưng mà đấy cũng chỉ là một lý do rất nhỏ thôi. Mà cũng có thể đó chưa phải là lý do. Đúng không ạ? Mà như thầy nói, nó là một cái tác nhân nó ở trong người mình, nhiều đời nhiều kiếp. Thầy lấy ra là hết. Sau đó mình bình phục rất nhanh, bởi vì cô có một thời gian điều trị rất ngắn luôn. Đúng rồi. Chỉ có xuống đây với thầy đúng có 7 ngày. Nên khi tôi về nhà là hàng xóm chạy đến hỏi bay đâu về đấy. Tôi đi chữa bệnh. Sao chữa đâu nhanh thế, kỳ diệu thế. Ở nhà thì lên không được, bây giờ về nhanh thế. Đấy là một điều tôi chỉ bảo là bí mật. Gọi bí mật. Đấy, nhưng mà quả thật tất cả mọi người đều ngạc nhiên rằng tại sao tôi phục nhanh thế. Mình cũng vỡ ra, mặc dù là đến cái tuổi này rồi, thất thập rồi, nhưng mà đến bây giờ mới hiểu ra nhiều điều mà trước đây mình không biết gì. Hình như có một thế giới siêu hình nào đó mà mình chưa biết, mà mình chưa hiểu. Đấy. Và chính cái thế giới vô hình đó nó chi phối mình tương đối nhiều. Đấy. Và bây giờ mình cố sống và làm việc như lời thầy dạy, là hãy mở lòng mình ra để yêu thương mọi người, để yêu thương chính mình. Và cái đó thì cũng một nào nó giải tỏa được những cái khúc mắc trong lòng mình. Có thể cái gì tha thứ được, buông bỏ được thì nên tha thứ, buông bỏ. Các cụ ngày xưa vẫn nói rằng là đói ăn rau, đau uống thuốc. Nhưng đến bây giờ tôi hiểu có những cái chứng bệnh không cần phải thuốc mà vẫn chữa được. Ví dụ như đây, đến với thầy là không cần phải uống thuốc. Cô cảm nhận như thế nào về cái việc là
chữa bệnh hiện nay của đại đa số mọi người? Trước hết là về chữa bệnh về Tây y thì cũng như các bác sĩ cũng thường nói là thuốc nó có hai mặt, nó có hai lưỡi. Một mặt nó chữa bệnh nhưng mặt khác nó có tác dụng phụ. Dạ. Nó để lại những hậu quả mà người ta không lường trước được. Cho nên là trừ những khi những căn bệnh cấp tính như là viêm nhiễm cấp tính thì bắt buộc phải dùng thuốc Xử lý Tây y. Ừ. Chứ còn những cái bệnh mà nó gần như là bệnh về nó bệnh như là mãn tính ấy, hoặc là bệnh mà nó không tìm được nguyên nhân nào mà bệnh viện có tìm ra được, không tìm ra nguyên nhân thì có lẽ chúng ta cũng phải xem lại cách chữa. Cái thứ hai là về đông y thì tất nhiên là người Việt Nam anh ngày xưa là chữa bệnh đông y rất là tốt, nhưng trong thời đại hiện nay thì cũng nên cẩn trọng một chút, bởi vì là cái nguồn dược liệu nó không được chuẩn lắm. Trong cái thu hái cho đến khi bảo quản người ta dùng rất nhiều các loại hóa chất để bảo quản và để xử lý nó. Cái thứ ba nữa là cái nguồn dược liệu cũng du nhập bên ngoài không rõ gốc khá nhiều. Thế còn cái thứ ba là chữa bệnh tâm linh thì mình cũng chưa làm bao giờ, chưa cầu cúng với ai bao giờ. Thế cho nên tôi cũng không hiểu là người ta cầu cúng, người ta lên đồng, người ta bói toán như thế nào. Cái đó thì sao mà nó không phải là một cái căn thức chữa bệnh. Trước đây thì những người dân tộc thiểu số ấy, thì có thầy mo thầy cúng thì họ không biết đến bệnh viện họ cầu cúng, nhưng mà sau đó thì mình cũng thấy là rất nhiều cái hậu quả đáng tiếc do cái cách chữa bệnh của những người dân tộc gây ra đấy. Thầy mo thầy cúng đấy, họ bắt ma rừng đấy. Còn cái lên đồng bói toán thì mình cũng chưa làm bao giờ, mà cho nên cũng không hiểu lắm. Những việc thầy làm, ví dụ là thầy truyền cho mình năng lượng này, hay là thầy nhấc cho mình những cái yếu tố vật chất trong người mình ra này, cái điều mình không nhìn thấy, mà thầy không đợi người mình, chứ mình không biết nó hình thù thế nào, nhưng mà chỉ thấy một điều là hiệu quả tức thời là mình khỏi bệnh. Và bắt buộc mình phải tin tin là cái sự tồn tại của phi vật chất là có. Câu chuyện một người khỏi liệt hoàn toàn sau đột quỵ trong thời gian ngắn, không cần thuốc hay cúng bái là một thông điệp quý giá cho xã hội ngày nay, nơi mà con người đang kiệt sức vì chạy theo tốc độ, vật chất, lo âu và bệnh tật. Câu chuyện chữa lành của cô Trà không chỉ truyền cảm hứng mà còn giúp xóa đi sự lệ thuộc vào thuốc men, sự mê tín và niềm tin mù quáng vào các phương pháp không rõ ràng. Đây không chỉ là một câu chuyện chữa bệnh mà là một bài học sống, là sự thức tỉnh, là hy vọng cho hàng triệu người đang mắc bệnh nan y, đang sống trong bóng tối. Các bạn thân mến, chúng ta vừa theo dõi phóng sự về cô Trà, năm nay 71 tuổi, đến từ Hà Nội. Có rất nhiều người trong số chúng ta vẫn cho rằng đột quỵ là một tình trạng hiếm gặp, chỉ có thể mắc phải ở độ tuổi cao niên. Thế nhưng trong đời sống xã hội hiện nay, có một sự thật chúng ta đành phải chấp nhận rằng đột quỵ là một thực trạng ngày nay vô cùng dễ gặp ở mọi độ tuổi. Hậu quả nặng nề và di chứng để lại của những cơn đột quỵ dường như vượt quá mọi sự chịu đựng và giới hạn của bệnh nhân lẫn người nhà. Trong khi đó, nguyên nhân và cách phòng tránh hiện trạng này vẫn còn đang thách thức giới y học hiện đại. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp trong video lần này? Mặc dù không phải là đại trà, nhưng kết quả tức thì đối với cô Trà đã mở ra cho chúng ta rất nhiều câu hỏi về phương pháp điều trị bệnh tận gốc, vô cùng đặc biệt, không sử dụng thuốc, không cầu cúng, không tiếp xúc và hoàn toàn miễn phí. Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ có nghiên cứu và đưa ra nhận định để tìm được phương pháp phục hồi mới cho con người trong tương lai. Vậy bạn hãy cùng tham gia bình luận với chúng tôi ở bên dưới video nhé! Nếu thấy hữu ích, hãy chia sẻ nó đến nhiều người hơn, và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới. Mọi thông tin liên hệ hãy gửi đến cho ban biên tập thông qua địa chỉ thư điện tử bongsenilthương@gmail.com. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các tập tiếp theo.